đi mang theo ngậm ngùi cánh đồng mới tổ quốc không gian sông núi thân thương mát ngát tình người thương quê hương điệu linh đọa đầy nhiều không gian dần quê đời này nước ngàn mới những cánh chim bay xin giữ non sông khó phải không thể trời biển xanh hồng quê hương ta đó cùng đàn chim kia bao nhiêu thương nhớ từ đường bay xưa gió mùa kinh hoàng miền Nam ơi bao nhiêu công khó nhưng trời thân yêu anh bay xa mãi tình đàn chiến sĩ nhớ quê nhà. Dạ vâng, chúng tôi xin được kính chào quý vị khán thính giả tại Dallas và Fort Worth, Texas, cũng như quý khán thính giả trong và ngoài nước. Chương trình Từ Cánh Đồng Mây do nghệ sĩ Phan Đình Minh thực hiện sẽ được bắt đầu trong giây lát. Quý khán thính giả có thể nghe và theo dõi trực tiếp tại địa chỉ sau www.saigondallasradio.com hoặc bằng số điện thoại 425 585 1563 vào mỗi thứ Bảy hàng tuần tại Hoa Kỳ, lúc 7 giờ sáng giờ Cali, 9 giờ sáng giờ Texas, 10 giờ sáng giờ Hoa Thịnh Đốn, 4 giờ chiều thứ Bảy tại Paris và 9 giờ đêm thứ Bảy tại Việt Nam. Hôm nay là ngày thứ Bảy, ngày 23 tháng 6 năm 2018, từ phòng ghi âm của Đài Sài Gòn Dallas 1600 AM, từ diễn đàn tiếng nói tự do của người dân Việt Nam và được truyền đi khắp toàn cầu trên hệ thống Podtalk. Để bắt đầu cho chương trình Từ Cánh Đồng Mây, Quốc Duy xin được giới thiệu với quý vị khán thính giả nghệ sĩ Phan Đình Minh. Dạ vâng, xin được gửi lời chào đến chú Phan Đình Minh và rất vui khi được trở lại cùng làm chương trình Từ Cánh Đồng Mây với chú ngày hôm nay ạ. Chào đón anh cũng xin thưa anh. Chúng ta vắng mặt nhau cũng đã một vài tuần. Dạ vâng. Điều tôi vui hôm nay nữa là tôi vào đài tôi thấy anh và tôi thấy anh Huy Trần của SBTN đã sẵn sàng máy móc cả rồi. cho tôi được ngồi nói chuyện trên cánh đồng mây với tất cả quý khán giả đang theo dõi chương trình này tại Dallas, Fort Worth cũng như trên toàn cầu. Chúng ta thực sự đã vào mùa hè là vì ngày bên Hoa Kỳ này, ngày hè bắt đầu cách đây 2 ngày thưa anh, ngày 21 tháng 6. Tháng 6 trời không mưa, tôi cũng lạy trời mưa. Tháng 6 năm 2018 sẽ được người ta nhắc tới cả hàng trăm năm sau về hai sự việc quan trọng đã và đang xảy ra tại Á Châu. Ngày 12 tháng 6 năm 2018, cả thế giới chứng kiến cái bắt tay lịch sử của ông trùm Donald Trump, Tổng thống Hoa Kỳ, và ngài Kim Jong-un, Chủ tịch nhà nước Bắc Triều Tiên. Không biết tôi nói chức vụ của vị này có đúng hay không, chả sao. Cả hai nhân vật này không giống bất cứ một nhân vật lãnh đạo nào trên thế giới ngày hôm qua và ngày hôm nay. Một ông thì tóc dài chải tém như tài tử Hollywood. Còn một ông thì tóc tuổi trẻ gọi là cắt tóc để phâng. Phâng là xấu, là khó coi. Cái bắt tay có thể làm cho thế giới dịu cơn sốt. Cái bắt tay cũng có thể làm cho thế giới một phần nào bản đồ trên thế giới bị xóa đi. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai cũng xảy ra tại Á Châu và tại Việt Nam. Cả thế giới đang theo dõi, người Việt Nam trên toàn cầu và cả thế giới đang theo dõi về những đặc khu mà Cộng sản Việt Nam đã cố tình bán cho Trung Cộng. Và từ điều này đã đưa đến tinh thần hội nghị Diên Hồng tại Việt Nam chưa hề có kể từ ngày 30 tháng 4 năm 1975. Người khách mời của chương trình Từ Cánh Đồng Mây hôm nay chắc chắn sẽ tâm tình với tôi về cả hai điều này và những điều nóng bỏng đang xảy ra tại Việt Nam vào tháng 6. Từ đài Sài Gòn Dallas và đài truyền hình SBTN, diễn đàn tiếng nói tự do của người dân Việt Nam, xin gửi lời chào đến kỹ sư, cựu chiến binh Trần Bang. Thưa nếu anh Trần Bang nghe được tôi ạ? Dạ vâng, Trần Bang từ Sài Gòn xin kính chào quý khán thính giả Sài Gòn Dallas trên khắp toàn thế giới
Và kính chào quý đài, kính chào tất cả nghệ sĩ Phan Đình Minh và những ông bà và anh chị em đang trực tiếp đấy. Tôi rất là vui được nói chuyện lại với kỹ sư, là vì trong những cái ngày nóng bỏng này, Sài Gòn chắc là đang nóng lắm rồi. Có người bạn gọi cho tôi nóng hơn Dallas nhiều, vì anh ta mới từ Việt Nam đi về Dallas rồi trở lại Sài Gòn. Những ngày nóng bỏng này tôi còn được nói chuyện với ông mà không thấy ông mặt ông tràn đầy máu me như mấy năm trước là tôi mừng rồi. Thời tiết nóng, tình hình nóng, nhưng mà muốn hỏi chuyện gia đình của kỹ sư Trần Bang thế nào, mọi người khỏe mạnh cả? Dạ vâng, cảm ơn nghệ sĩ Phan Đình Minh, gia đình tôi và mọi người anh chị em được khỏe. Nhưng mà qua cái cuộc đàn áp biểu tình hôm mùng 10 tháng 6 và 17 tháng 6 thì nhiều người đang phải điều trị ở bệnh viện. Có những người thì vết thương lành, có người thì vẫn còn sưng lên mặt mũi. Đấy là cái tình hình nóng bỏng ở Việt Nam. Chắc chắn tôi sẽ đề cập đến cái chuyện đặc khu, nhưng trước hết tôi nghĩ là ông cũng theo dõi tình hình thế giới sát lắm đấy. Ông có Facebook, tất cả những tin ở trên mạng. Ông nghĩ thế nào về một nước đại lớn như Hoa Kỳ bắt tay với một ông đại nhỏ có vài đại nhỏ có vài cái bom nguyên tử hù dọa thế này thế kia? Ông có cảm thấy trong lòng là đêm ngủ ngon hơn, yên hơn không, thưa kỹ sư Trần Bang? Dạ vâng, thì cái việc bắt tay giữa Kim Jong Un với ông tổng thống Mỹ Donald Trump thì nó cũng cho chúng ta cảm giác là có một cái gì đó xoa dịu mâu thuẫn ở Đông Bắc Á, tức là và Mỹ đã hoãn cái tập trận với Nam Triều Tiên. Nhưng mà nếu ai theo dõi phát thì ngay hôm nay thì là lại có cái chiều lại khác nữa. Tức là hôm trước thì ông Trump tuyên bố rất là tốt, tức là Mỹ yên tâm về cái chuyện về khả năng là vũ khí nguyên tử ở Nam Triều Tiên, Bắc Triều Tiên có thể được giải đáp. Thế là cái việc mà cái nguy cơ đe dọa đến Mỹ là đã giảm xuống. Tuy nhiên hôm nay thì là ông Trump lại với đọc báo thì thế là ông lại cấm vận thêm Bắc Triều Tiên một năm nữa, và ông lại cho là cái nguy cơ về nguyên tử, vũ khí nguyên tử tại Bắc Triều Tiên nó chưa xóa hẳn. Thì cái việc mà ông Trump ông tuyên bố này hôm trước thì rất là phấn khởi, rất là hy vọng không khí hòa bình ở Đông Bắc Á, ở bán đảo Triều Tiên. Thì hôm nay thì lại có cái quay lại, để vẫn có một cái gì đó lại khác hôm trước. Thì tôi chưa biết là cái phản ứng của Bắc Triều Tiên sẽ như thế nào. Nhưng mà tôi nghĩ là sau cuộc gặp tại Singapore với Donald Trump thì mới gần đây một hai hôm nay thì ông Kim Jong Un của Bắc Triều Tiên lại sang Bắc Kinh, ông thăm Trung Quốc. Tức là chỉ trong vòng khoảng 2 tháng ấy, thì ông Kim Jong Un đã sang thăm Trung Quốc đến 3 lần. Thì những cái điều đó thì nó còn gặp rất nhiều dấu hỏi về cái bàn cờ quốc tế giữa cái Mỹ và các cái nước mà có thể nói là gọi là những cái mối đe dọa với nước Mỹ và đe dọa với an ninh thế giới. Thì nó vẫn còn nhiều cái sự thay đổi mà bản thân mình cũng chưa thể đoán trước được. Nhưng mà cũng có một cái nữa là ông Trump thì cũng lại lấy ký thành lập một cái lực lượng vũ trụ, giống như những cái lực lượng mà trên thế giới thì chưa có nước nào có. Đấy là những cái mà tôi nghe mới nhất. Thì tức là nó thay đổi rất là nhanh, từ các chúng ta lạc quan đến cái chúng ta nghi ngờ, đến cái chỗ mà có khi lại không lạc quan nữa, thì nó cũng rất là nhanh. Cho nên nhiều khi nếu chúng ta không theo được, tức là không theo sát tình hình thì chúng ta vẫn cái cảm giác như là cái cũ, tức là cái sự yên tâm, cái sự hòa bình ở bán đảo Triều Tiên, hoặc là cái đồ thế giới nó cảm giác như nó được êm ái trở lại, nó không còn phạt nữa, thì bây giờ nó lại nóng trở lại. Và đặc biệt là cái nóng nữa là cái chiến tranh thương mại giữa Trung Quốc và Mỹ, giữa Mỹ và Trung Quốc, thì nó làm cho chứng khoán Trung Quốc
ông đấy bằng rừng phải là mất cũng 104 tỷ đô la. Cái này nó rất hơn cái GDP của Việt Nam. Tức là cái thị trường chứng khoán của Trung Quốc thì tụt giảm đến mức là người ta cho là nếu mà cái khủng hoảng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc là Mỹ mà thấm thêm cái giữa chẳng hạn thì Trung Quốc có thể vỡ chẳng hạn. Thế thì cái đấy là những cái rất là mới, và cái đấy nó cũng chắc nó cũng sẽ liên quan đến Bắc Triều Tiên Trung Quốc không. Đấy là cái nhận thức của tôi. Cái hôm mà cuộc gặp gỡ với ông cũng sẽ là ông Trump ấy, thì tôi nói thực sự là Trần Giang không có theo dõi kỹ lắm. Vì ở Nam nhà tôi cái nóng bỏng vào hai cái dự luật là cái đặc khu và cái dự luật an ninh mạng, tôi cho rằng nó rất là quan trọng với người Việt Nam. Cho nên tôi theo dõi cái vấn đề mà giữa cuộc họp với ông Trump với ông Kim Jong Un Bắc Triều Tiên ấy, thì nó không được kỹ. Đấy cũng xin nói cho quý khán thính giả biết như vậy. Thưa kỹ sư Trần Bang, tôi đặt câu hỏi này với ông cũng có mục đích là để cho mọi người nhận xét được là ông và tôi chúng ta cách nhau một nửa vòng trái đất, nhưng những tin quan trọng trên trái đất này ông biết thế nào tôi cũng biết chỉ như vậy thôi. Có nghĩa là vấn đề truyền thông trên mạng, qua mạng toàn cầu nó rất nhanh trong vòng 1 giây, trong vòng 5 giây là chúng ta biết được. Và bây giờ tôi với ông đang nói chuyện trực tiếp với nhau, không phải chờ 1 giây nào cả để ông nghe thấy tôi và tôi nghe thấy ông. Cách đây một thời gian, vào thế kỷ thứ 19, có hai chủ thuyết chắc ông cũng đã nhận xét được. Nó đến với con người, đó là chủ nghĩa xã hội và chủ nghĩa lãng mạn. Cả hai cái điều này chẳng là một cái điều gì tốt cho con người cả. Vào thế kỷ 19 sang 20 có khoảng chừng 1/3 dân số của nhân loại theo cộng sản, hay nói đúng ra là bị theo cộng sản. Có cả hàng 60-70 nước tại Âu Châu theo cộng sản, hay nói đúng ra là bị theo cộng sản. Vào thế kỷ 19 hay 20 cũng có rất nhiều người theo chủ nghĩa lãng mạn, bỏ cuộc đời, bỏ mọi sự để lãng mạn. Cả hai cái điều này cộng sản đều lợi dụng cả. Và chính cộng sản đều lợi dụng cho đến ngày hôm nay ông mới nói về hai việc quan trọng ở Việt Nam, đó là an ninh mạng và đặc khu. Nếu ngày mai đầu năm 2019, tôi xin lỗi, cái luật an ninh mạng nó được bắt đầu, kỹ sư Trần Bang còn được sử dụng Facebook liên lạc với hàng 5-7 ngàn người là người bạn của ông trên Facebook hay không, thưa kỹ sư Trần Bang? Và cái này thì nếu theo đúng cái lộ trình mà người Trung Quốc họ đã từng thực hiện cái luật an ninh mạng, thì người Trung Quốc đầu tiên họ cũng giống như Việt Nam này, họ cũng sử dụng các cái mạng internet toàn cầu. Sau khi Trung Quốc ra luật an ninh mạng, họ xét người Trung Quốc chỉ được sử dụng cái mạng của người Trung Quốc, thì người Trung Quốc bây giờ cũng không có Facebook, không có Google, không có YouTube nữa, và họ lại dùng Baidu và dùng các cái mạng của người Trung Quốc. Thế và trên internet và cũng như rất nhiều những nhà chuyên môn về công nghệ thông tin đã phân tích, thì lúc đó họ sẽ quay về cái luật an ninh mạng nó cũng giống như là người ta ví như là vạn lý tiền lửa. Tức là ngày xưa ấy, cách đây hơn 2.000 năm ấy, thì họ Trung Quốc xây dựng vạn lý trường thành là để bảo vệ Trung Quốc, chống cái sự xâm lăng của các thế lực khác ngoài Trung Quốc. Thế nhưng mà bây giờ họ ra cái luật an ninh mạng, người Trung Quốc ra luật an ninh mạng, thì cũng giống như họ xây dựng cái bức tường lửa. Thì cái bức tường này nó không phải là để bảo vệ chống cái sự xâm lăng của võ ngựa rồi dân xâm lược ở các nước khác, hoặc là Trung Quốc, mà họ giống như là họ cô lập 1 tỷ dân số Trung Quốc chỉ trong vòng trong nước họ, để mà không có kết nối được ra với thế giới. Thế thì họ chỉ có danh tranh trong nước họ sẽ tìm về những cái giá trị văn hóa của người Trung Hoa cổ đại, hoặc là những cái gì đó của người Trung Hoa hiện tại. Thì người Trung Hoa hiện tại thì cái văn hóa thì rất nhiều nhà phương Tây đã từng nhận xét là hay, người Việt Nam thì tức là ta nói là muốn ăn trộm phải đến Rome, như đến muốn lấy giới thì đến Bắc Kinh.
Tức là cái văn hóa của người Trung Hoa là cái văn hóa nâng đốn, và cái văn hóa ăn cắp, ăn trộm là một cái văn hóa mà đặc trưng của người Trung Hoa. Nên là người ta không có sáng tạo nhiều mà chủ yếu người ta ăn trộm với nhau. Vì cái việc mà họ vây không còn để mà khơi thông cái dòng chảy văn minh theo cái hướng thế giới phẳng, để họ có thể tiếp cận với văn minh của nhân loại, tiếp cận được cái giá trị nhân bản của nhân loại, thì họ khép vào cái văn hóa của Trung Hoa, thì họ sẽ loanh quanh trong cái vùng cái gọi là tôi gọi là cái giếng tự do của Trung Quốc. Nhưng mà nhất là cái luật an ninh mạng của Việt Nam thì lại cũng là bắt chước Trung Quốc. Họ là rất nhiều người đã mang so sánh từ những cái điều luật an ninh mạng của Trung Quốc cũng là dùng để ngăn chặn những cái tiếng nói đối lập, tức là nói xấu, tức là họ sẽ tìm cách là ngăn chặn những cái người mà nói xấu chế độ đảng và nhà nước, để nói xấu lãnh tụ, để chuyên tập lịch sử. Chứ không phải là cái an ninh mạng là theo đúng cái chuyên môn của nó là chống hacker, để bảo vệ an toàn cho cái mạng của các cái hệ thống máy tính của các cái doanh nghiệp hay của nhà nước hay các cái cơ quan quân đội và ngân hàng hoặc là hàng không vân vân. Thì đúng là những cái an ninh mạng như vậy, như vậy chuyển sang là gì, là bảo vệ cái thể chế, bảo vệ cái chế độ, chống nói xấu, để chống có thể nói là chống những người mà phản biện, chống những người mà người ta có tiếng nói đối lập. Thì cái an ninh mạng họ nhằm vào đấy là chính, để bảo vệ cái chế độ, bảo vệ cái đảng, bảo vệ cái thể chế đó là chính, chứ không phải là theo đúng ý nghĩa an ninh mạng là chống hacker. Thế thì Việt Nam nếu cũng đi theo cái bước chân cái luật an ninh mạng của Trung Quốc thì nó cũng trở thành một cái giếng. Chúng ta sẽ lại là những con ếch của cái giếng và không kết nối được với thế giới nữa, và nó ngăn cản cái quyền tự do sáng tạo, cái quyền tự do cá nhân, cái quyền tự tính, quyền tự do ngôn luận. Bởi vì cơ quan sẽ họ lý ra là họ yêu cầu nhà mạng, yêu cầu cái công ty phải cung cấp tài khoản, để cung cấp email, cung cấp các cái bài viết, để bắt các cái họ phải gỡ xuống, hay là yêu cầu các cái hãng trong nhà mạng phải mang đặt các cái máy chủ của Việt Nam này lại. Thì chắc chắn là các nhà mạng người ta không đồng ý, và không đồng ý thì người ta rút khỏi Việt Nam. Thì ví dụ như Facebook rút khỏi Việt Nam, hay Google rút khỏi Việt Nam, hay YouTube rút khỏi Việt Nam, thì chắc chắn là người Việt Nam sẽ không được sử dụng nữa. Thế thì cái điều gì sẽ xảy ra? Thì những cái công ty công nghệ của Trung Quốc họ sẽ thay thế, và khi cái công nghệ Trung Quốc thay thế thì cái văn hóa Trung Quốc lại tràn vào, lại là chuyển sang cái văn hóa sao chép, copy, ăn cắp, ăn trộm, vi phạm bản quyền. Theo đúng cái mà người Sơn, Minh Tất Sơn, văn hóa người Trung Hoa. Người Trung Hoa trong nhà họ có 3 cái cân. Cái cân tức là cái cân tươi thì để bán, một cái cân ngon để mua, một cái cân đúng dùng cho người biết. Tức là cái câu nói cái văn hóa, mặc dù là người Trung Hoa họ cai trị dân theo tỷ lệ, thế nhưng mà họ lại nói dối một cách thoải mái. Thế là cái câu chuyện của ông Marx thì bây giờ nó vẫn như vậy thôi. Thế thì chúng ta lại bị cái văn hóa đó đưa vào, cái văn hóa trung thực, văn hóa sáng tạo, văn hóa tự do, văn hóa khai phóng của phương Tây không còn nữa, thì chúng ta sẽ quay về quá khứ, quay về lạc hậu. Người ta phải đi lên, mình phải đi ngược lại. Đấy thì cái cách khí thế của phong kiến chúng ta. Tức là cái ai giỏi nhất là khổng tử, cái ai giỏi nhất là quá khứ là người nhất. Không phải như phương Tây là cái người sau phải giỏi hơn người trước. Ví dụ ông Trump thì có khác Obama phải có cái giỏi hơn ông Bút. Ông Bút thì có cái hay hơn ông Clinton. Thế thì ngày xưa như ở Việt Nam cho cái văn hóa ở đâu thì ở Trung Quốc chúng ta đều khi làm sao cái người giỏi nhất là khổng tử, mạnh tử, càng giỏi thì cái người càng giỏi. Cái văn hóa nó hai cái văn hóa nó ngược nhau. Thế nên là như người ta nhận xét là cái người làm năm với những người châu Âu bây giờ và người Hy Lạp bây giờ thì họ không còn đặc điểm giống nhau, vì họ thay đổi liên tục. Thế nhưng người Trung Hoa cách đây 6.000 năm và người Trung Hoa bây giờ thì có cái đặc điểm giống như chăng đâu, chứ nó không có thay đổi. Bởi vì họ cứ phấn đấu về quá khứ, phấn đấu giỏi về quá khứ, là bốc thiết, để làm cái dùng mưu mẹo để gian dối thắng, giống như là trí trá trong chiến tranh. Họ cũng không phải là quân tử, không phải là hiệp sĩ, không phải là
đấu chính theo kiểu phương Tây, tức là phải nhìn mặt nhau, phải bắn được trước mặt. Nhưng phần phương Đông thì có thể là dối trá lừa đảo, chi trá. Thì cái cách như vậy thì không thể làm được, tiến bộ là không bao giờ văn minh được. Thưa kỹ sư Trần Bang, tôi đồng ý với tất cả những điều kỹ sư mới phát biểu về an ninh mạng. Tôi cũng đồng ý với ông, và tôi có cái tâm tình suy nghĩ là thắng mà không cải tổ, không xây dựng, bây giờ đang bị cùng khốn, dần dần sẽ đến chết. Nhưng mà trước khi chúng ta bắt đầu, không phải bắt đầu, chúng ta tiếp tục chương trình an ninh mạng và đặc khu, tôi có nhận được một cái text của một vị nào đó qua diễn đàn tiếng nói tự do của người dân Việt Nam, không biết là gửi đến từ đâu, nói với tôi là yêu cầu nghệ sĩ Phan Đình Minh hỏi kỹ sư Trần Bang có biết về vụ nổ lớn mới đây tại quận 12 rung động mà có ông đại tá Nguyễn Sĩ Quang nào đó đã xác nhận như vậy. Đó là của một người đang theo dõi chương trình này qua diễn đàn tiếng nói tự do của người dân Việt Nam, mới text cho tôi. Ông có biết cái vụ nổ mới đây tại quận 12 gì đó không, thưa kỹ sư Trần Bang? Tôi cũng không thực sự là mình cũng không có chứng kiến, cũng lại qua mạng giống như các anh đâu, cũng là qua báo và qua mạng. Nhưng mà ở đây thì chúng tôi thì theo dõi nó kỹ hơn. Tức là cái đó là có cái vụ nổ mà nghi có thể là bom xăng nhắm vào cái công an phường 12 quận Tân Bình ở đường Trường Trinh, chứ không phải là quận 12. Và cái vụ này thì nó chỉ có làm hư được cái xe máy, và nó làm bị thương một cái cô nữ công an, chứ không có thiệt hại gì nặng. Còn thủ phạm thì hiện nay thì tôi không chưa rõ là bắt được hay không, chưa. Thì cái vụ này thì tôi cũng không biết là nó là cái gì và từ đâu. Thì vì bản thân tôi thì vẫn phấn đấu trong Việt Nam ấy, cho vậy cũng là đấu tranh cho dân chủ, cho tự do, cho sự thật công lý, nhưng mà chê bằng những con đường là hòa bình, rất bạo động. Còn cái việc mà họ nhắm như thế là do bức xúc hay là gì đó thì tôi không biết. Thưa kỹ sư Trần Bang, cách đây 1-2-3 năm gì đó, ông theo dõi tình hình ở trong nước, ông là người miền Bắc, sau đó ông vào Sài Gòn. 2-3-4 năm trước, ngoài miền Bắc có tại Hà Nội có những cuộc biểu tình rất lớn, có thể là tất cả những sinh hoạt về chống Trung Cộng, về dân chủ đều bắt nguồn từ Hà Nội cả. 2-3 năm trước có một cuộc biểu tình tại Sài Gòn và ông cũng đã bị nó đánh te tua bể mặt. Nhưng bây giờ nếu mà nhìn lại những cái sinh hoạt ở trong nước bây giờ thì tất cả đều xảy ra tại Sài Gòn cả. Ở Hà Nội thì im lìm. Ông vừa mới nói cái ném bom xăng đặc gì đó vào cái đồn công an, cái điều đó chắc cũng là do lòng người dân phẫn uất thôi. Ông so sánh cái lần trước ông đi biểu tình bị đánh, và lần này ông cũng có thể ông cũng đi biểu tình, nhưng ông đứng một nơi nào đó. Mà rồi cũng có một cái người sinh viên bên Mỹ này bị nó đánh, nó kéo như con lợn trên đường ấy. đang làm nóng bỏng tình hình mạng ở đất nước Hoa Kỳ này đấy. Ông có cái suy nghĩ gì giữa hai lần biểu tình giữa ông đi và lần biểu tình lần này, thưa kỹ sư Trần Bang? Dạ vâng, tôi thực sự là tôi tham gia biểu tình ở Sài Gòn này nó cũng phải cỡ 10 cuộc. Tức là cái cuộc vừa rồi tôi tham gia ngày 10 cái hôm mà Will Nguyễn ấy, tức là người Mỹ gốc Việt ấy, cái anh sinh viên mà học thạc sĩ ở Singapore về Việt Nam tham gia biểu tình và bị bắt rồi bị đánh rồi bị khiêng như con lợn đấy, như sĩ Phan Đình Minh vừa nói đấy. Thì hôm đó tôi cũng tham gia và tôi bị bắt ngay từ đầu. Tôi không được đi lâu như là cái anh Duy Nguyễn. Tôi bị bắt ngay khoảng đến lúc 9:30, 9:30. Tức là tôi chỉ tham gia biểu tình ngay trước ở nhà thờ Đức Bà được khoảng độ một. Sau khi biểu tình đi xung quanh nhà thờ Đức Bà vừa viết khẩu hiệu luật an ninh mạng, cho là cái luật an ninh mạng này là luật của Trung Cộng, tức là luật hay là luật do thì tôi phản đối cái luật đấy là một, hai là phản đối cái chuyện luật đặc khu. Thì sau khi biểu tình đi xung quanh nhà thờ Đức Bà thì an ninh học này thì tôi đi ra ngoài hè ngay trước cái số 1 công xã Văn Mỹ
đối diện với cái văn phòng của một Dương Cung Thánh Đường ấy, để đứng chụp hình để phản đối luật an ninh mạng, cũng như là biểu hiện là chúng tôi, nếu mà cái luật an ninh mạng giống như chúng tôi là mồm chói tay, theo biểu tượng như vậy, thì chúng tôi làm cái động tác như mình đang chói tay, nhưng con người thì dán miệng băng miệng lại. Còn trên một video cái khẩu hiệu là phản đối an ninh mạng và phản đối cái luật an ninh mạng là luật an ninh mạng là luật quyền lý. Thế thì chúng tôi bị bắt ngay, nhưng mà khi bị bắt thì xong vào trong đồn thì chúng tôi không thể biết được ở bên ngoài nó như thế nào. Bây giờ cứ một lúc thì lại có mấy người bị bắt vào, một lúc lại có mấy người bị bắt vào. Thì đến tôi bắt vào đồn Đa Cao quận 1 và bị đánh ở trong đồn. Tất nhiên trước khi bắt thì họ cũng đánh rồi, đánh vùng đầu rồi, xong họ mới bắt đi thì vào đồn họ cũng lại đánh trước, đánh xong thì họ đối tố. Bây giờ họ đánh cho tôi mệt mỏi rồi, rút ra rồi bắt đầu họ cho người đóng giả làm dân vào trong đồn làm đối tố, gồm có nữ nam, người già, trẻ, trai gái, có nghĩa có khi không là tuổi con thôi, và đối tố mình như tôi cảm giác như sống dậy cái việc mà đối tố tại các dụng đất ấy. Họ cử cái rủa rồi lại sờ đầu nó vứt tai cho tôi cái đi lại. Đây là một cái màn rất mới của an ninh. Họ không chỉ đánh đập mà họ cho cái hội cờ đỏ hoặc là cái hội dư luận viên, là cái hội hiệp sĩ đấy mà họ kê trong là cho vào đấu tố xỉ vả mình, để cho mình là đi biểu tình là nhận tiền, rồi già mình ngu rồi đi ra đây ra ngoài biểu tình bị dân đánh rồi chạy vào đồn công an. Tình công an đã bắt mình ra đấy, xong nó đánh mình đấy, xong nó đánh thằng đã bảo là mình bị dân đánh. Thế là nó tìm phải quay clip tôi đưa lên mạng, vô giác mình nó xúc phạm dân phẩm, mình nó sờ đầu nó tai rồi nó chọc vào người. Một mình tôi đấy thì làm sao chống được mấy chục này. Công an có tác dụng thì đi đứng xung quanh để bảo vệ cho cái tự mà quần áo thường phục cái đấu tố và xỉ vả xỉ nhục. Đấy là cái bàn mới nhất. Mấy cái hôm mà Duy Nguyễn thì tôi là bị xỉ vả trong đồn, còn Duy Nguyễn thì bắt là bị đổ máu ở ngoài đường. Thì chưa chắc là cái nào đã khổ cái nào. Ông đến dạ. 12 giờ đêm tôi được ra về thì tôi đang bị đau đầu và đang rất là mệt mỏi và khó chịu và cảm thấy nhục nhã. Cái trẻ thấy người Việt Nam mình sao nó tội nghiệp, nó không hiểu được, lại cho rằng mình cất đi tiếng nói là do tiền. Thế rồi nó phỉ nhục mình không ra vì nó không biết là tôi là những người là doanh nhân, là chúng nó có thể là nếu mà trước khi tôi làm mình doanh nghiệp thì chưa chắc có chuyện chúng nó vào làm bảo vệ, khi nó tự nó làm cái gì cả. Chứ nó chỉ dùng mình cứ phải im lặng cho nó phỉ nhục. Khi về đi mà thấy mọi người bảo Sài Gòn gần từ sáng rồi. Thế lúc đến sáng tôi chỉ biết cái vị trí của tôi thôi. Tôi chỉ biết là đường Lê Duẩn nó có mấy cụ, nhà thờ Bến Đà có mấy cụ, với ở đường Nguyễn Huệ nó có một cụ. Thế nhưng mà cái lúc đêm về là mọi người mới nói là họ đi suốt từ 8 giờ đến 12 giờ đêm, vẫn Sài Gòn vẫn biểu tình dần. Sau đó xem thông tin trên mạng thì cái cuộc biểu tình không chỉ Sài Gòn mà còn Hải Dương, Đà Nẵng, Nha Trang, Hà Nội thì có một nhóm nhỏ đấy. Thế rồi tức là rất nhiều nơi ở Việt Nam biểu tình chống như là đặc khu, cũng như giống như là chống như là an ninh mạng. Thế cuộc biểu tình mới đến là hàng trăm ngàn người xuống đường. Và họ đi suốt đêm, gần như suốt đêm tới hôm 10, chứ không phải là tôi bắt đây tôi biết tôi ở ngoài nữa. Nhưng mọi người nói là dữ nổi lắm. Tôi không tưởng tượng ra là như vậy. Thế thì làm cho vết thương của mình nó nhanh khỏi, và tôi tự nhiên cái tình hẳn đấy. Tôi thế là Việt Nam mình sau 4-3 năm rồi thì đã tỉnh ngủ rồi. Đã bộ phận rất lớn tỉnh ngủ và dám xuống đường rồi. Đấy, thì thế. Ngày mà cái sự nói người ta đi cả ngày cả đêm ấy. Tôi cũng mất mấy tiếng đồng hồ không đi làm việc. Đi ra ngồi một quán cà phê McDonald's bên này, nhìn qua cái điện thoại thông minh của tôi, nhìn những người mẹ già, nhìn những em sinh viên 17-18 tuổi còn trẻ hơn thời tôi còn trẻ, ngồi trong một góc quán nước. Tôi muốn khóc mà không còn nước mắt. Đó có phải là tột cùng của sự bi thương đau khổ hay không? Ông với tâm tình cái giai đoạn cách đây mấy ngày trong cuộc đời ông so sánh với 3 năm trước,
tôi xin có cái ý kiến tâm tình quý với ông là không có giai đoạn nào trong cuộc đời, dù trước công chúng hay là đời tư, lại không có các nghĩa vụ. Ông cảm nhận được cái điều đó mà ông là kỹ sư, ông là cựu chiến binh mà. Ông đã làm những điều cần phải làm. Đó có thể không mang lại hạnh phúc, mang lại đau đớn cho ông, nhưng đó là một sự lớn lao của ông đối với những người Việt Nam trong nước yêu nước bây giờ. Đêm qua tôi mời ông lên chương trình, ông không mấy hài lòng về cái điều tôi nói là 99 năm đặc khu, 99 năm. Ông có thể giải thích tại sao giữa cái đặc khu và 99 năm nó có gì khác biệt được không, kỹ sư Trần Bang? Rồi thì đầu tiên đấy, trong cái đặc khu nó có cái điều là trong đặc khu thì có thể cho thuê đất đến 99 năm. Thế còn cái luật đầu tư bình thường và luật đất đai bình thường thì chỉ có thể cho thuê đến 70 năm thôi. Tức là ở Việt Nam mình nó có 713 quận huyện. Đặc khu ấy, thì nó chỉ tương đối với quận huyện. Thế nhưng nếu mà ra cái luật đơn vị hành chính đặc biệt, hành chính kinh tế đặc biệt, Vân Đồn, Bắc Vân Phong, ở Phú Quốc, thì nó là 3 cái quận huyện này được cái ưu tiên rất là lớn. Thứ nhất là cái đầu tư của nhà nước vào để làm sân bay, bến cảng, để đầu tư hạ tầng, để thu hút đầu tư. Cái thứ hai là các cái doanh nghiệp mà thuê đất ở đó thì được rất nhiều những ưu đãi. Thứ nhất là ưu đãi về điều kiện kinh doanh ấy, thì là nếu 713 quận huyện trong cả nước thì phải chịu cái điều kiện kinh doanh là 242 đấy. Cái ngành buộc phải có điều kiện kinh doanh với được kinh doanh, nhưng trong đặc khu thì chỉ còn 131 thôi. Tức là có 110 thì cái ngành nghề là không phải điều kiện kinh doanh nữa. Đấy là cái thứ nhất là ưu đãi. Cái thứ hai là ưu đãi về thuê đất, là có những cái khu là có những cái doanh nghiệp hoặc là có ngành nghề thì được miễn thuê đất nhiều năm mà không phải trả tiền. Thế thì vậy thì để góp đất cho các doanh nghiệp thuê và cả doanh nghiệp trong nước ngoài nước đều có thể thuê được, thì mà lại không phải trả tiền thì cái đất ở đâu ra? Đất ở nhà nước buộc phải để bù lấy tiền doanh nghiệp, lấy tiền ngân sách, tức là tiền thuế của dân để đền bù. Dân cư có thể lấy cái đất này để cho nước ngoài thuê, cho doanh nghiệp nước ngoài thuê. Thế và đặc biệt các cái doanh nghiệp nước ngoài thuê thì nhân dân người ta rất nghi ngại cái chỗ là cái việc thuê đất Việt Nam ấy là Trung Quốc rất chả muốn. Các doanh nghiệp Trung Quốc là họ sẵn sàng, họ dùng mọi thủ đoạn để họ thuê đất bằng đút lót, bằng các cái tiểu xảo này tiểu xảo kia để họ thông đồng với những cái bộ máy tham nhũng quan chức Việt Nam ấy, là khi được ghế thì là nên các chức là hầu hết là mua quan bán chức chứ không phải là những người tài năng đức độ gì. Thế thì những người Trung Quốc thì họ sẵn sàng đút lót để họ thuê được những cái vùng đất như vậy, và khi họ thuê được những vùng đất như vậy rồi thì họ làm những cái trong 70 năm, hoặc là nếu như cái dự luật mà bảo là có thể lên 99 năm thì người Việt Nam mình sao biết được, giống như là trong cái án được ạ, hay giống như bọn cái thành viên vậy. Bây giờ cái vụ án nó còn mua ra vụ án này, mặc dù ở đầu tiên là người Thái Lan thuê, thế nhưng sau đó thì còn người Trung Quốc vào để làm việc. Đến gần 70% lao động ở trong đấy là người Trung Quốc, họ có cả siêu thị, cả nhà cửa ở trong đấy, tức là họ như thành phố nhỏ đấy. Nhưng mà khi xây dựng trong đó thì người Việt mình có thể được tham gia, nhưng tham gia từng công đoạn một chứ không biết được cái bản vẽ thật. Tôi đã từng quen những người chỉ cần họ nói đấy, chỉ cần cái ống này nó đường kính cả 3 mét, nhưng người chỉ cần một đoạn, họ không cho biết cả toàn bộ cái đường ống nó dẫn dây thứ ba nó nằm ở đây, nó thông vào cái kho thế nào họ không biết, chả nó dùng để làm cái gì thì cũng không biết được. Cái đấy là nếu như đấy họ chế một cái hóa chất hoặc là giữa vũ khí là cái làm gì, đây từ đó họ kém ở đấy để nếu xảy ra chiến tranh mà lại trong cái ngang vào đánh vào, gọi là coi căn nghĩa vỡ để cho thì có phải rất là nguy hiểm. Đấy thì dân người ta lo lắng như vậy. Cái hai là cái đặc khu Vân Đồn có những cái ưu đãi cho những người những cái nước mà có biên giới cùng với đặc khu. Cái nước có biên giới chung với cái đặc khu là như là thì cái nước Trung Quốc chứ không nào đây. Thế thì người dân cái người ở Trung Quốc là được ưu đãi được vào đấy lao động,
không cần phải visa, không cần các cái điều kiện gì. Có những loại lao động được vào đấy làm trong 6 tháng, có loại thì được làm 3 tháng cho một năm. Và khi họ đã là thuê đất 70 năm hoặc là 99 năm thì rất là nguy hiểm với đất nước. Thế thì khi họ tung ra cái 99 thì dân mình biết là cứ dùng cái 99 là đẩy lên, là cho là cái đấy là nguy hiểm. Với 99 năm thì tôi hỏi ra anh này với họ tất cả đây, ví dụ như là nếu mà họ hạ tới 98 thì không nguy hiểm không? Vẫn nguy hiểm như thường. Mà không cần 98, 90 năm, hay thậm chí 80 năm, thậm chí 70 năm cái hiểu. Nếu là người giàu thuê đất và họ làm cái gì đi chăng, không nguy hiểm cũng nguy hiểm. Thế thì cho nên là đối với chúng tôi phản đối đặc khu, bởi vì nó bất bình đẳng với các quận huyện khác. Thế và cái đặc khu hành chính kinh tế bây giờ nó không còn phù hợp nữa rồi. Cách đây 30 năm thì có thể là tốt và phù hợp. Khi cái thể chế chính trị của mình chưa kịp đổi, mà chúng ta muốn làm ăn ngay với tư bản thì chúng ta phải đưa đặc khu. Nhưng bây giờ Việt Nam đã vào WTO rồi, đã ký các hiệp định thương mại với Mỹ và với châu Âu, với các nước khác, và các nước khác họ đều yêu cầu mình phải mở cửa tự do cho tất cả các doanh nghiệp trong nước mình bình đẳng tất cả các địa phương, chứ không thể ưu tiên được ra cái đặc khu này. Nhưng bây giờ lại quay lại áp dụng cái mô hình của quá khứ cho cái hiện tại thì không cần phù hợp nữa. Và cái điều đó thì rất nhiều nhà kinh tế như Lê Đăng Thanh và Phạm Chí Lan, rồi rất hay là ông giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thọ này dạy và đứng mặt lại thấy rất nhiều những cái nhà kinh tế họ đều cho rằng bây giờ mà là đặc khu hành chính kinh tế thì là không còn phù hợp nữa. Không có lợi cho nước về mặt kinh tế, không bình đẳng về mặt kinh doanh, và về mặt an ninh quốc phòng thì tôi nói như các quý vị biết rồi, nếu Trung Quốc có tìm mọi cách nó sẽ cho doanh nghiệp Trung Quốc thuê 3 cái vùng đất ở 3 địa điểm cực kỳ hiểm yếu của đất nước, quan trọng đất nước, Vân Đồn, Bắc Vân Phong ở giữa, Phú Quốc ở cuối, cộng với cái đường Lưỡi Bò, cộng với 2 cái cơ sở quân sự hiện nay của Trung Quốc, chính của Việt Nam là Hoàng Sa và một phần Trường Sa. Thế thì nó có phải chúng ta phải tưởng tượng như đây là một cái mong muốn ở trong tỉnh nó cắm vào đất nước ta. Thế khi họ muốn trong nước ta như ngày xưa các vua Trần từng nói, tức là cái nước phương Bắc ấy, họ thường là thầy thế mạnh, không có thời nào mà họ không muốn lấn biển lấn đất của chúng ta. Thế nên nếu mà họ dở ra thì bây giờ họ lấn chiếm được Biển Đông rồi, cái Lưỡi Bò rồi, chiếm được Hoàng Sa rồi, chiếm được phần Trường Sa rồi, thế họ muốn chiếm toàn bộ cái chữ ép của chúng ta nữa thì lại cộng với cái đặc khu này nữa thì quá dễ thì là chúng ta rất khó có thể chống lại nếu như họ thực hiện cái âm mưu đó. Vì âm mưu đó hàng năm nay chúng ta biết không có đời nào, không có thể thế nào mà không xâm lược Việt Nam. Đến thể chế của cả nó cũng xâm lược Việt Nam. Năm 77, 79 họ chúng quân đốt đánh phía Tây Nam, đến tháng 2 năm 79 thì họ ấy 6 tỉnh biên giới phía Bắc. Và đến năm 84 thì họ tập trung vào Vị Xuyên, Hà Tiên, họ chiếm những cao điểm quan trọng ở biên giới phía Bắc. Năm 1984 đến tận trên 89 đấy mới mình mà năm 88 họ chiếm Lạc Ma và một số đảo đá của chúng ta ở Trường Sa, Lạc Ma, Sự Thập, Su Đi, Cảnh Khăn, và bây giờ họ xây dựng, họ bồi đắp lên thành các cái căn cứ quân sự, họ mang họ tấn công ra, mang cái cơ sở quân sự ra đó. Cái cơ sở quân sự họ ở Trường Sa đó họ nắm vào đâu? Cách Trung Quốc mấy nghìn cây, hơn nghìn cây, cách Sài Gòn nó có khoảng 1 cây đó. Rõ ràng họ nhắm vào Sài Gòn, chúng ta thì nhắm vào đâu? Họ không chế cái đường biển quốc tế, ra hàng quốc tế qua Biển Đông, chứ họ không chế cái gì, họ làm cái gì đấy. Họ không có hoàn thành của Trung Quốc. Rõ ràng họ ý đồ bành trướng. Họ vẽ rõ ràng là nhất đái nhất độ để vẽ ra cái đường Lưỡi Bò rồi. Họ công khai cái chuyện này trên thế giới rồi. Một cách mặc dù rất là phi pháp thì họ phải cái sau đó là đúng. Thế bây giờ chúng ta lại mắc mưu làm thêm cái 3 đặc khu để cho các cái doanh nghiệp vào đứt chót để thuê hàng nghìn hectare 3 đặc khu đấy, và họ những cái cơ sở mà lầm trong đó, trong các cái doanh nghiệp đó chúng ta có an ninh quốc gia có thể rất là nguy hiểm. Thưa kỹ sư Trần Bang, trong phần mở đầu chương trình hôm nay, tôi có nêu lên cái sự hiểu biết của tôi về Cộng sản nó bắt đầu vào khoảng cuối thế kỷ 18 hay 19 gì đó.
Bây giờ chúng ta đang chuyển mình và đang ở thế kỷ thứ 21 rồi. Có lẽ ông theo dõi chỉ còn có vài ba nước, tôi cũng không chuyển đề tài đâu. Chỉ còn có một vài ba nước, nó đúng theo tôi nghĩ nó còn theo cộng sản, nhưng mà theo tôi nói chuyện với những người trong nước thì bây giờ nó không còn là cộng sản nữa. Nó không còn theo chủ nghĩa Marxist, nó không còn theo chủ nghĩa Maoist nữa. Mà bây giờ nó đổi sang chủ nghĩa độc tài toàn trị của nhóm lợi ích toàn trị. Nếu mà ông nhìn sang bên Nga thì cũng vậy. Tay Putin nó là tay KGB, điệp viên ngày xưa, bây giờ nó làm tổng thống muôn đời. Ở bên Trung Cộng cũng vậy, tay Tập Cận Bình bây giờ nó cũng lên làm tổng thống muôn đời. Và ở bên Việt Nam bây giờ cũng vậy, anh già Nguyễn Trọng Lũ cũng muốn làm tổng thống muôn đời. Thế thì cái nhóm lợi ích này nó quan trọng hơn cái Đảng Cộng sản ngày xưa hay sao, thưa kỹ sư Trần Bang? Dạ vâng, thực sự ra đây là một cái ái thai của hậu mô hình Xô Viết. Nó cũng không phải là không cộng sản, và nó cũng không phải là không tư bản, mà nó là hỗn hợp những cái cấu của cả hai cái. Bởi vì đây là cái mô hình chính trị của họ thì họ nhồi nhét và học sinh từ cấp 1 đến chiến sĩ về chủ nghĩa Mác Lênin, về chủ nghĩa cộng sản ấy. Về tư tưởng Hồ Chí Minh thì cũng là cộng sản thôi, ông ấy là cộng sản thôi. Thì ông ấy trước khi chết ông nói là ông ấy đọc các Mác Lênin thì tư tưởng Hồ Chí Minh nó là cộng sản. Thế thì đấy là về mặt lý thuyết. Đấy là mặt cai trị cũng vậy, họ vẫn là cộng sản. Cái họ vẫn là cộng sản. Chứ hay là cái bây giờ mình gọi là công an trị đấy. Chứ bây giờ chẳng hạn mình ra đường là họ sẵn sàng, họ không cần cái luật gì hết, họ về công an họ có thể bắt mình, họ bắt phải khám xét, phải đưa điện thoại cho họ, đưa bắt cuộc cho họ. Không cần cái quyền tự do gì. Nhưng mà cái tòa án lại sợ công an, sợ an ninh. Bởi vì đảng lãnh đạo và an ninh như bao giờ cấp lớn hơn là anh tránh án tòa án, lớn hơn là viện kiểm sát. Thì nó gọi là xã hội công an trị. Mà công an trị thì nó xuất phát từ xã hội Xô Viết. Thì nó tức là lâm bản cái mô hình bề ngoài hai trị nó vẫn giữ kiểu cộng sản, vẫn giữ kiểu mô hình Xô Viết, tức là đảng trị qua công an trị và không có tam quyền phân lập. Thế nhưng cái nó khác cái mô hình Xô Viết ở chỗ là các quan chức cộng sản bây giờ lại sở hữu rất nhiều tài sản. Nó khác ở chỗ đấy. Tức là nó vẫn còn cái mô hình kia là về mặt đảng, về mặt tuyên giáo, về mặt công an, về mặt mô hình về hành pháp, tư pháp, lập pháp là bản chất tóm một đảng, tóm một đại diện của nó là cái thằng công an là thằng to nhất, đứng trên hết tất cả. Thằng đảng đứng sau cái cây. Còn thằng công an với thằng tuyên giáo là hai thằng, một thằng thì nói dối, một thằng thì dùng bạo lực, dùng đánh đập, dùng còng số 8. Thế nhưng bên trong đó thì các ông lãnh đạo là cộng sản chứ không phải thằng viên đâu. Thằng viên thì cũng nhiều người nghèo lắm. Các ông lãnh đạo là cộng sản thì họ có ghế, có chức, họ đều giàu có và họ đều lấy được rất nhiều tài sản. Họ và các cái doanh nghiệp chân sau và con cháu họ, gia đình họ rất giàu có. Thông qua các cái hình thức mà cái hiến pháp mới được phép, chẳng hạn như cái việc là cái đất đai được phí toàn dân, và quản lý nhà nước ai làm giảm quản lý cho ai nữa. Thế thì họ sẵn sàng cưỡng chế đất, họ đền bù đất của dân rất giá rất giả mạo như cái chủ trương này. Họ đền bù cho nước chỉ có 150.000 thôi, 150.000 đồng Việt Nam, và đến cái lúc mà cao nhất họ đền bù được là 15 triệu. Thế bây giờ người ta bán cao nhất là 350 triệu, rẻ nhất cỡ 100 triệu. Thưa kỹ sư Trần Bang, cảm ơn một phần nào ông đã giải thích cho cộng sản nên nhóm lợi ích thì nó cũng là một thôi. Chúng ta đang vào, chắc chắn chúng ta sẽ có một chương trình khác để chúng ta đề cập nhiều hơn về vấn đề này. Chúng ta đang vào những giây phút chót của chương trình Từ Cánh Đồng Mây ngày hôm nay rồi. Tôi muốn dành lại cho ông một đôi phút nữa để ông tâm tình về cái điều đặc khu, cái việc mà ông mới bị đánh cách đây 1, 2, 3, 4 ngày đây, chẳng khác chỉ 3, 4 năm trước tôi biết vậy. Ông nói đi, ông tâm tình với người Việt trong và ngoài nước trước khi chúng ta phải chấm dứt chương trình ngày hôm nay, thưa kỹ sư Trần Bang. Dạ vâng, cái chương trình mình nó nhiều vấn đề quá, mình chỉ cần nói 1, 2 vấn đề là rất mất thời gian. Thì hôm 10 vừa rồi tôi là có đi tham gia chống cái luật đặc khu và chống cái luật an ninh mạng.
và tôi bị bắt rất là sớm, hay là mọi người không biết. Và bây giờ họ đánh họ bắt thì họ không biết kinh nghiệm, mà không thể để tôi đổ máu, thì họ đánh hiểm để cho mình bị thương lên. Thì họ vỗ vào hai mang tay, họ vỗ vào đầu để cho mình có thể nong óc ra, mình qua mắt mũi, mình rất là nhức đầu khó chịu, nhưng mà nó không để lại vết máu. Và cái thứ hai là họ khống tố dáng mình, họ mang đời tư mình, họ rơi ra rồi họ cho là mình đi nhận tiền, thì ông này ông kia lấy 400.000 đi ra ngồi biểu tình. Thế thì không ai đi ra điều chỉnh mà bắt để đánh đập mình. Trước khi đi ai tôi cũng xác định là sẽ bắt, bởi vì họ canh giữ tôi rất là chặt trước khi biểu tình 4-5 ngày. Thế và ngay sau khi tôi bị đánh đập mà tôi được tha về được trả tự do thì họ ngay hôm cách mấy một ngày đến bây giờ họ đang canh. Và có những ngày họ canh là cứ 6-7 người canh một ca, và trừ với 3 ca thì mất 18 người canh thôi. Đấy là cái tuần trước ấy. Cái tuần này thì bây giờ nó ít hơn chút, ca ra phải 4 người, 2 người. Thế là một ngày ít nhất họ phải có 6 người, còn là tuần trước là phải 18 người. 18 công lao động để canh tôi mà tôi chẳng làm gì sao cả. Thì tôi có nói với một an ninh từ tuổi cháu đó, thì tôi hỏi là cháu chú có lật đổ được cái thể chế là do chú có một mình chú làm sao đâu. Cái tay có 100 sư đoàn, vũ khí trong tay, nhà tù trong tay, công an trong tay tôi. Nó bảo thọ chú ra kích động và khó khăn nhân dân. Nhưng tôi nói với cháu là nhân dân là kích động chú, chứ không chú cũng kích động nhân dân đâu. Tôi thấy chú đây có mặt người ta gần gần đến cái người làm nặng. Người ta bảo bờ biển như này người Trung Quốc đứng tên thế, người Việt Nam đứng tên đi nhập người Trung Quốc à? Cái sân bay nước mặn, cái dãy nhà cao tầng, sân bay nước mặn là Đà Nẵng này, thì người Trung Quốc nó đưa rất là nhiều, mặc dù đây người Việt đứng tên, hay là cái bờ biển Đà Nẵng cũng vậy, nhìn cũng chẳng trên xa, chẳng là thì người Việt đứng tên nhưng người Trung Quốc phải những cái nhà đó, thậm chí người Việt mình vào kiểm tra còn không được. Đấy thì tôi ở đấy, chính người ta cứ vào đây người ta cứ bảo chúng ta ơi, chúng ta ơi, nó bán hết nước rồi, chứ mình bán ở đấy người Trung Quốc. Nhưng mà cái chữ là nếu mà trong trên bà bản ai trên sổ sách thì rất không phải người Việt Nam chính đấy, nhưng người Trung Quốc là người bỏ tiền là thấy như vậy. Thưa kỹ sư Tiền Bang, tất cả những điều ông nói và điều ông bị đánh xong cách đây mấy ngày, và ông nói bây giờ nó đánh khôn khéo hơn. Dạ, đấu tố nó đánh khôn khéo hơn, nó không đánh ông chảy máu đổ máu nữa. Nhưng mà ông biết, tôi biết là đời người phúc họa vô thường, thưa ông. Trên đời này không có người nào hay đảng nào mà không thể thay thế được. Không có điều gì vật gì mà mình phải sở hữu cho bằng được. Ông nói phần đầu Đảng Cộng sản đang đắm chìm trong cái quá khứ vinh quang, cái quá khứ hôm qua, thắng Tây, thắng Mỹ, thắng thằng này thằng kia. Sau 43 năm hãy nhìn lại xem, Nam Hàn, Tân Java, họ đã vượt xa Việt Nam bao nhiêu cả hàng thế kỷ rồi. Tôi phát biểu với ông, thắng mà không xây dựng, không cải tổ, bây giờ đang bị ép vào vòng cùng khốn, dần dần đến chết. Giữa hai bên Cộng sản cầm quyền và người dân có thể hiểu nhau. Giữa hai bên Cộng sản và người dân, giữa hai cái tâm có thể bao dung hơn, tránh sự phân tranh, tránh sự đổ máu. Sự căm thù, sự thâm thù của con người sẽ trôi qua, thưa kỹ sư. Và những kẻ độc tài rồi cũng sẽ chết. Và sức mạnh trung cấp của nhân dân sẽ trở về với nhân dân. Và chừng nào con người Cộng sản còn chết, chừng nào con người Cộng sản còn chết đi, tự do sẽ không bao giờ tàn lụi. Chúng ta đem ánh sáng vào bóng tối của con tim những người Cộng sản, đó là nghĩa vụ của ông và tôi đang làm. Thay mặt cho toàn thể anh chị em trong chương trình Từ Cánh Đồng Mây, chúng tôi cảm ơn kỹ sư cựu chiến binh Trần Bang, và thân mến thấm tình với ông mới bị đánh nó rúa te tua nữa. Cầu chúc ông nhiều sức khỏe, ông chân cứng đá mềm. Chúng ta sẽ có dịp khác để gặp lại cho ông tâm tình nhiều hơn. Chúng tôi cũng không quên cảm ơn anh Quốc Duy, anh Huy Trần, Đài Sài Gòn Dallas 1600, Đài truyền hình SBTN, tất cả các đài dọc miền Đông và miền Tây Hoa Kỳ, Diễn đàn Tiếng Nói Tự Do của Người Dân Việt Nam và tất cả các diễn đàn bạn, anh Tâm Mãn, anh Việt Hải, anh Hoàng Vinh, người lính già Vĩnh Long, nhạc sĩ Lê Dinh và Lê Duy đã mang chương trình này đi toàn cầu. Cho đến lần gặp tới, chúng tôi xin kính chúc quý vị một cuối tuần thật an lành, thật hạnh phúc. Xin chào tạm biệt, kỹ sư cựu chiến binh Trần Bang. Xin chào tạm biệt quý vị. Quý vị vừa theo dõi chương trình Từ Cánh Đồng Mây do nghệ sĩ Phan Đình Minh thực hiện. Xin thay mặt cho Đài Sài Gòn Dallas 1600 AM, trân trọng cảm ơn nghệ sĩ Phan Đình Minh và kỹ sư Trần Bang. Chương trình sẽ được phát lại vào chiều thứ Ba. Mến chúc quý vị cùng quý khán thính giả một ngày vui như ý, một đêm an lành, và hẹn với quý vị khán thính giả trong chương trình kỳ tới.
rừng núi thân thương bạt ngát tình người. Thương quê hương điệu linh đọa đầy, yêu không gian dần quên đời này. Nước ngàn mới những cánh chim bay, gìn giữ non sông khó phải câu thề. Trời biển thanh thang quê hương ta đó, cùng đàn chim kia bao nhiêu thương nhớ. Từ đường bay xưa gió mưa kinh hoàng, bao nhiêu cơn gió vùng trời thân yêu. Anh bay xa mãi từng đàn chiến sĩ nhớ quê nhà. Anh ra đi chưa quên vòng trời, anh ra đi mang theo tình người. Bước đường mới hồi cánh chim xưa vẫn khắc trong tim bao nhiêu ân tình. Anh ra đi luôn mong một ngày mang quê hương hoa cơn đọa đầy. Khóc ngàn phương rồi những chim xưa sẽ bay về dừng lại mùa vui. Trời biển thanh thang quê hương ta đó, cùng đàn chim xưa bao nhiêu thương nhớ. Dù đường bay xưa gió mùa kinh hoàng, bao nhiêu sông khó vùng trời thân yêu. Anh bay xa mãi từng đàn chiến sĩ nhớ quê nhà. Anh ra đi chưa quên vòng trời, anh ra đi mang theo tình người. Phút đường mới hồi cánh chim xưa vẫn khắc trong tim bao nhiêu ân tình. Anh ra đi luôn mong một ngày mang quê hương qua cơn đọa đầy. Khóc ngàn phương với những chim xưa sẽ bay về dừng lại mùa vui. Sẽ bay về dừng lại mùa vui.